Rồi lên rất là nghi ngút luôn, là thơm của cái mùi lá chanh ngon quá. Đây một. Xin kính chào quý vị và các bạn. Tôi đang ở tại nhà hàng ẩm thực Tương Vàng. Đây là một nhà hàng lớn và có một cái khu vườn đẹp thuộc dạng nhất nhì của Hà Đông. Hôm nay tôi đến đây để gặp anh Huân, bếp trưởng. Anh Huân sẽ hướng dẫn cho chúng ta một cái món mới. Một cái món này là ở đây thì đã đang bán rồi, nhưng mà món này thì ở trên kênh thì chưa có, cho nên hôm nay thì anh Huân sẽ hướng dẫn cho chúng ta. Thì hôm nay là món gì hả Huân? Xin chào quý vị khán giả các bạn. Chào anh ạ. Rất vui là được đồng hành cùng quý vị các bạn trong chương trình giới thiệu hướng dẫn món ăn của nhà hàng ẩm thực Tương Vàng chúng tôi. Như lần trước thì mình có giới thiệu đến quý vị khán giả và các bạn những cái món ăn rất là đồng quê và gần gũi chúng ta như kiểu lá ổi hay là chuối. Thì hôm nay mình tiếp tục được gửi đến quý vị khán giả và các bạn một món ăn có tên gọi là ếch sông lá chanh. Ếch thì bây giờ chắc là tất cả mọi người đang biết và rất là gần gũi chúng ta, cả những từ những cái cây chanh đấy rất là quen thuộc. Chắc hẳn là bất kể một người dân Việt Nam nào chúng ta cũng sẽ đều biết đến cây chanh. Hôm nay thì mình xin gửi đến quý vị khán giả các bạn món ếch sông lá chanh. Ếch sông lá chanh à? Vâng. Xin nhắc lại với quý vị và các bạn, đây là anh Nguyễn Đức Huân, là bếp trưởng. Bếp trưởng anh Huân là một người rất là giỏi, được sự đánh giá của khách hàng là món ăn ở đây rất là ngon. Bây giờ thì Huân có thể bắt đầu món này chứ? Dạ vâng. Để thực hiện được cái món ếch sông lá chanh này, chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu chính như sau. Nhất là đầu tiên chúng ta sẽ cần chuẩn bị ếch. Ếch ở đây mình dùng là 1 cân 2 ếch chưa sơ chế dành cho 6 người ăn. Tiêu xanh, sả và gừng. Ngoài ra thì cùng có những cái gia vị đi cùng như là mì chính, hạt nêm, hạt tiêu, dầu hào, ngũ vị hương, nước tỏi, hành xả, tỏi băm nhỏ. Ngoài ra thì mình có sử dụng thêm tinh dầu ớt, dầu mè, rượu trắng và muối hạt. Ngoài tất cả những gia vị như trên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị cho mình một cái nồi đất có cả lắp đậy bên này và một chút giấy bạc để chúng ta nót vào ở cái phần nồi. Và ngoài ra thì các bạn chuẩn bị cho mình thêm một cái bếp cồn nữa để chúng ta đốt lên để xông lá chanh. Anh hỏi một chút này, cái món này làm có lâu không? Cái món này thì để mà chúng ta mất công tầm ướp thì nó sẽ rơi khoảng tầm 10 phút. Và sau khi đến ăn thì chúng ta cần khoảng thời gian là rơi khoảng tầm từ 35 đến 40 phút là chúng ta có thể xong được, hoàn thiện xong một món này. Hành ra. Sả đấy, ở đây mình dùng 2 cây sả. Mình sẽ đập dập củ hành cho mình sẽ thái qua. Tiếp theo là tỏi. Ở đây mình dùng 3 tiếp tỏi. Và chúng ta dùng thêm một chút ớt sừng. Ớt đây thì mình chỉ sử dụng gọi là một chút thôi để cho nó khỏi bị cay. Các bạn cho mình vào một cái tự chế thơm lên. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cái công đoạn tống nước. Đầu tiên là ếch, chúng ta sẽ cho một chút, các bạn cho mình một chút rượu trắng để khử đi cái mùi tanh của ếch. Các bạn nhìn thấy nhé, một chút rượu trắng. Chúng ta sẽ các bạn cho mình một chút dầu mè thôi, dầu mè tạo độ thơm. Tinh dầu ớt chúng ta cho một ít. Hạt lên và một chút xíu dầu hào các bạn nhé. Chúng ta tiến hành trộn đều nguyên liệu lên. Khi chúng ta trộn sơ qua này nhé thì bắt đầu các bạn sẽ cho ở đây, mình sẽ sử dụng thêm một chút. Ở đây là các bạn, mình sử dụng một chút ngũ vị hương để làm thơm. Ở đây là cái phần nước tỏi sau khi mà mình xay xong thì mình vắt ra lấy nước. Các bạn cũng cho mình vào trong cái phần ếch này, nước tỏi. Sau khi gia vị, các bạn đảo đều lên. Ếch ở cái món ếch sông lá chanh này thì mình để nguyên da của con ếch,
không nồi, mình chỉ mổ và sơ chế sạch. Sau khi mà mình tiến hành tẩm ướp ấy, thì mình trao qua ếch một chút đấy, để cho con ếch săn chắc hơn và không bị nát. Chúng ta sẽ sau khi tẩm ướp ếch xong thì chúng ta sẽ để cho ếch ngấm khoảng tầm 10 phút thì chúng ta sẽ tiến hành đi trao ếch. Và trong cái quá trình mà đợi cái ếch này ngấm thì chúng ta sẽ chuẩn bị công tiếp theo như sau. Đây là một cái nồi đất. Một cái nồi đất đây mình dùng là size của nó là khoảng 20 đây. Mình sẽ tiến hành là cho cái muối hạt. Cái muối hạt các bạn nhớ nhé, cái muối ở đây là mình dùng bằng cái muối hạt. Muối hạt này thì mình sẽ phải rang qua cái muối hạt này lên để cho muối nó không ướt và khi chúng ta đốt nó sẽ nhanh hơn. Ở đây cái muối hạt này là mình đã rang qua rồi thì chúng ta sẽ tiến hành cho cái lượng muối vào trong cái này. Các bạn rải kín hết ở cái phần đáy nồi cho mình. Ở đây thì mình sẽ dùng rơi khoảng tầm nửa cân muối hạt. Các bạn rang cho mình. Sau khi cái muối hạt này đây, các bạn dàn đều vào trong cái thố đất này cho mình thì các bạn sẽ tiến hành cho một lớp lá chanh ở dưới. Đây là cái lá chanh, gia vị ở một cái loại rau mà một loại lá mà rất là gần gũi với người dân Việt Nam. Chúng ta sẽ cho cái phần lá chanh này lên trên cái phần muối này. Thì sau khi chúng ta xông lên thì cái lá chanh này sẽ lên một cái mùi hương rất là thơm, đặc trưng của cái lá chanh. Và sau khi đó là các bạn có thể sử dụng bằng lá chuối phủ lên trên cũng được, nhưng ở đây mình sử dụng bằng giấy bạc để cho cái mùi của lá chanh nó sẽ được thơm ngon nhất. Đây là cái giấy bạc này là mình đã cắt sẵn và mình sẽ tiến hành cho cái giấy bạc vào trong nồi để cách lớp muối và cách phần lớp lá chanh. Chúng ta để sau đó là khi mà trao ếch xong thì chúng ta sẽ cho ếch lên. Ở đây là còn một chút lá chanh nữa, chúng ta sẽ rải lốt cái phần lá chanh này lên trên. Như vậy là chúng ta đã chuẩn bị xong cái phần thố đất để chúng ta tí lát rồi chúng ta sẽ xông ếch. Sau khi là chúng ta chuẩn bị xong, chúng ta sẽ để cái phần này sang một bên và chúng ta sẽ tiến hành là trao ếch. Trước khi mà trao ếch thì tất cả những nguyên liệu như mình đã chuẩn bị đây, các bạn nhìn gồm có tiêu xanh. Cái tiêu xanh này sau khi chúng ta trao xong, chúng ta vừa có thể ăn cùng với cả ếch, cắn những hạt tiêu này cay cay tê tê rất là ngon đấy ạ. Anh muốn hỏi một chút là cái muối này là mình sau này thì với cái số khoảng đây là nửa cân muối đúng không? Dạ vâng, nửa cân muối anh ạ. Cái số muối này thì về sau mình có tái sử dụng được làm gì không hay là không? Cái muối này mình chỉ sử dụng một lần. Sau khi mình mình sẽ đặt cái nếp cồn và mình sẽ đốt trực tiếp cái muối này, nó sẽ cháy và cái muối này sẽ tạo ra một cái lượng hơi nóng để cho làm chín cái phần ếch của mình anh ạ. Cái muối này thật ra là nó cũng rất là chỉ là cái muối hạt thông thường thôi. Nó cũng rẻ đúng không? Dạ vâng, nó cũng rẻ. Okay. Vâng. Thế thì bây giờ anh em mình chuẩn bị đi trao ếch nhỉ? Thời gian ếch nó đã ngấm được khoảng 10 phút rồi thì chúng ta tiến hành đi trao ếch anh ạ. Rồi, ok em. Mình đã tăm nhỏ các bạn cho vào. Các bạn tiến hành phi tôm tạo phi tôm Ở quê chúng ta thì có rất nhiều thực phẩm như là ếch, cá, gà, những món ăn mà mọi người ai cũng có thể nhìn thấy. Nhưng bình thường thì có thể có nhiều người trong chúng ta không nghĩ ra những cách làm như thế này. Lá chanh thì tôi nghĩ nếu ở quê thì hầu như là rất sẵn trong vườn. Như vậy chỉ cần chúng ta có những công thức để làm thôi thì bữa ăn hàng ngày của chúng ta sẽ thêm phong phú, tạo khác biệt và đặc sắc. Hôm nay tôi ăn món này rất là ngon. Anh Huân thì sẵn sàng chia sẻ, không hề giấu giếm gì cả. Đó là một điều rất đáng quý. Cảm ơn anh Huân rất nhiều. Anh Huân có muốn nói gì với quý vị khán giả xem kênh không? Như vậy là hôm nay thì mình đã giới thiệu đến quý vị khán giả của các bạn đến với Anh món
ếch sông lá chanh. Như vậy cái món ếch sông lá chanh này các bạn hoàn toàn có thể thực hiện được tại nhà với những cái nguyên liệu rất là gần gũi của chúng ta, từ ếch cho đến lá chanh và những gia vị mình sử dụng rất là thông thường, hành, tỏi, sả. Chúc quý vị các bạn thành công và hẹn gặp lại quý vị các bạn trong các chương trình tiếp theo. Quý vị và các bạn vui lòng đăng ký kênh cũng như là nhấn vào nút chuông và chọn tất cả để khi có những món ăn mới của anh Huân thì chúng ta sẽ biết và đón nhận. Bây giờ chúng ta sẽ chào tạm biệt quý vị khán giả nhé. Chúng ta cùng chào quý vị. Chào quý khán giả các bạn.